Người Mỹ gốc Hoa khẳng định đừng tin mạng xã hội, Việt Nam thực sự che giấu một kho báu. Các bạn ơi, hôm nay mình phải kể lại một câu chuyện mà nghe xong là nổi da gà luôn. Có một anh chàng người Mỹ gốc Hoa đi khắp thế giới, từ châu Âu sang châu Á, tưởng là đã thấy hết cái đẹp của hành tinh này. Vậy mà sau 8 ngày 7 đêm lăn lộn ở Việt Nam trên chuyến tàu Journey, anh này tuyên bố chắc như đinh đóng cột, đừng tin mạng xã hội, Việt Nam đang giấu một kho báu mà cả thế giới chưa biết đâu. Nghe mà sốc, đúng không? Trên mạng xã hội, người ta hay vẽ Việt Nam kiểu gì? Một là đất nước nhỏ bé, còn nghèo, lạc hậu, chỉ có vài cái chợ nổi với xe máy chạy đầy đường. Hai là Việt Nam chỉ có phở bò, áo dài và vài bãi biển đẹp để sống ảo, chụp hình đăng Instagram. Nhưng anh chàng này, sau khi đi từ Hà Nội đến Sài Gòn, qua những di sản UNESCO, những bãi biển trong xanh, những món ăn ngon quên lối về, đã thấy một Việt Nam hoàn toàn khác. Anh bảo, Việt Nam không chỉ có cảnh đẹp, không chỉ có đồ ăn ngon, mà còn có một năng lượng gì đó, một kho báu mà không nơi nào trên thế giới sánh được. Kho báu đó là gì? Là thiên nhiên hùng vĩ, văn hóa sâu sắc, hay con người Việt Nam quá đỗi ấm áp? Hay là tất cả cộng lại, tạo nên một Việt Nam mà anh chàng này phải thốt lên, mạng xã hội sai bét rồi, Việt Nam đỉnh hơn nhiều. Vậy điều gì khiến anh chàng này, một người đã đi khắp nơi, lại yêu Việt Nam đến vậy? Trong video hôm nay, mình sẽ kể lại chi tiết hành trình của anh ấy trên chuyến tàu Journey, từ những cú sốc văn hóa, những bữa ăn ngon đến mức muốn khóc, đến những khoảnh khắc khiến anh phải yêu đất nước mình đến mức hứa sẽ quay lại. Tin mình đi, nghe xong, có lẽ chính các bạn cũng sẽ tự hỏi, ủa, bấy lâu nay mình có thực sự thấy hết cái đẹp của Việt Nam chưa? Nếu tò mò, nhấn like, đăng ký kênh, bấm chuông thông báo và cùng mình lên tàu Journey khám phá nào. Anh chàng người Mỹ gốc Hoa bắt đầu chuyến đi ở Hà Nội trên chuyến tàu Journey, một hành trình 8 ngày 7 đêm từ Bắc vào Nam, đi qua những điểm đến đẹp như mơ của Việt Nam. Ngay từ lúc đặt chân đến ga Hà Nội, anh đã bị choáng ngợp. Tưởng chỉ lên tàu bình thường, ai ngờ cả một buổi lễ đón tiếp hoành tráng như đón nguyên thủ quốc gia. Trống đánh rình rang, múa truyền thống sôi động, không khí tưng bừng làm anh thốt lên, trời ơi, tôi không ngờ tới đâu, đỉnh quá trời. Tàu Journey này không phải dạng vừa đâu nha. Tên gọi Journey bắt nguồn từ hành trình theo hình chữ S, đúng như bản đồ Việt Nam mình, và chuyến đi bao trọn gói từ A đến Z, ăn uống, ngủ nghỉ, tour tham quan, chẳng phải lo gì. Anh được trao chìa khóa phòng, xem video giới thiệu hành trình với những điểm đến siêu xịn, từ di sản UNESCO như Tràng An, Huế, Hội An, đến những bãi biển trong xanh ở Phú Yên, Bình Thuận. Anh chàng kể, giọng hào hứng, tôi đi một mình, tính hướng nội, sợ lạc lõng lắm. Nhưng thấy cái lễ đón này, tôi biết chuyến này vui rồi. Buổi lễ có cả tiệc trà chiều, với bánh ngọt và trà thơm, kèm theo màn biểu diễn nghệ thuật truyền thống. Quản lý tàu đích thân ra chào hỏi từng hành khách, làm anh cảm giác như được cưng chiều hết nấc. Anh khoe, họ đưa tôi một video giới thiệu hành trình, nhìn mà muốn xỉu vì phấn khích. Tôi thấy cả Tràng An, Hội An, Phú Yên, toàn chỗ đẹp không. Không khí ấm áp, thân thiện ngay từ đầu đã khiến anh chàng bắt đầu cảm nhận được kho báu của Việt Nam. Anh còn đùa, tôi tưởng tôi lên nhầm tàu VIP nào rồi, chứ không phải tàu du lịch bình thường. Phòng nghỉ trên tàu, sang chảnh như khách sạn 5 sao di động. Lên tàu, anh chàng bắt đầu khám phá phòng nghỉ, và đúng là mắt sáng như sao. Phòng tuy nhỏ nhưng siêu xịn, thiết kế đậm chất Việt Nam với hoa văn truyền thống trên tường, đèn, đồ nội thất, nhìn là mê ngay. Có hai loại phòng, giường đôi cho cặp đôi, hoặc giường đơn cho nhóm bạn. Dưới giường có chỗ để hành lý, gọn gàng hết nấc. Trong phòng còn có bàn nhỏ, thẻ chào mừng viết tay và lịch trình 8 ngày chi tiết. Anh chàng khoe, nhìn lịch trình mà tôi muốn nhảy cẫng lên, toàn chỗ đẹp không? Tôi đã sẵn sàng để khám phá Việt Nam. Phòng còn có tủ quần áo, kết an toàn, máy sấy tóc, dép, áo choàng truyền thống, đúng chuẩn cưng chiều khách. Phòng tắm riêng thì khỏi chê, bồn rửa, toilet, vòi sen xịn với cả vòi cầm tay lẫn vòi kiểu mưa nhiệt đới. Anh chàng đùa, đi vệ sinh mà có view, đúng là đỉnh cao luôn. Bộ đồ dùng cá nhân từ Body Shop thì đầy đủ như khách sạn 5 sao, sữa tắm, dầu gội, lotion, bộ chăm sóc răng miệng, lược, bông ngoái tai, mũ tắm, thậm chí cả bộ may vá và túi vệ sinh. Anh cảm thán, chu đáo thế này, tôi chỉ muốn ở mãi trên tàu. Tôi chưa thấy tàu nào chăm chút từng chi tiết như thế này. Hành lang tàu được trang trí bằng khung gỗ và hoa văn hoa lá, đẹp như phim cổ trang. Anh đi dạo qua toa ăn, thấy bàn cho 2 hoặc 4 người, cửa sổ lớn nhìn ra cảnh đẹp. Anh bảo, ngồi ăn mà ngắm cảnh, cảm giác như ở nhà hàng 5 sao. Tôi chưa bao giờ nghĩ đi tàu mà sang chảnh thế này. Toa ăn còn có danh sách rượu dài dằng dặc,
làm anh chàng mê rượu phải suýt xoa, dân sành rượu chắc mê tít. Tôi muốn thử hết danh sách này luôn. Bữa tối đầu tiên, ẩm thực đỉnh cao, như nhà hàng Michelin. Tối đầu tiên trên tàu, anh chàng hơi lo vì đi một mình, sợ lạc lõng giữa đám đông. Anh bảo, tôi hướng nội, hay ngồi góc nhìn người ta, không dám bắt chuyện. Lỡ mọi người không hợp vibe thì sao? Nhưng hóa ra, mọi thứ vui ngoài mong đợi. Nhân viên tàu siêu thân thiện, gợi ý cho anh một ly cốc tai mùa hạ, hương vải thiều, ít cồn, ngọt thanh. Anh khen, trời ơi, ngon quá, đúng gu tôi luôn. Tôi chưa bao giờ nghĩ một ly cốc tai lại có thể đậm chất Việt Nam thế này. Menu tối nay đúng kiểu fine dining, mỗi món đều có tên gọi nghệ thuật, nghe là muốn thử liền. Mở đầu là KINDNESS, gỏi cuốn tôm tươi với nước chấm rau mùi Việt Nam. Anh chàng bảo đây là món gỏi cuốn ngon nhất anh từng ăn, tôm tươi, rau giòn, nước chấm thì tuyệt hảo, tôi muốn ăn thêm chục cái nữa. Tiếp theo là BRAVRI, cá thu nhật muối với sốt hắc mai biển, cà chua sấy khô, dầu thì là cá tươi, mềm, đậm đà, làm anh suýt xoa, món này đúng là một tác phẩm nghệ thuật. Món chính Wisdom là thịt bê nướng trong ống tre non, giữ được độ ẩm, thêm hương vị tre độc đáo. Anh so sánh, như ăn ở nhà hàng Michelin luôn, tôi chưa bao giờ nghĩ đồ ăn trên tàu lại ngon thế này. Cuối cùng là tráng miệng CONSCINCE, bánh chanh dây ấm với kem rượu rum, nóng lạnh, ngọt chua hòa quyện, làm anh mê tít, món này đúng là cái kết hoàn hảo cho bữa tối. Sau bữa tối, tàu lăn bánh qua chợ đường tàu ở Hà Nội. Anh chàng phấn khích khi thấy phố phường lung linh ánh đèn từ góc nhìn trong tàu. Anh đùa, ai ngoài kia đang quay video tàu này không? Nhớ tag tôi nha. Cảnh đêm Hà Nội rực rỡ, với những ánh đèn màu sắc, làm anh cảm giác như đang sống trong một bức tranh sống động. Anh bảo, Hà Nội đẹp quá, tôi chưa thấy góc nhìn nào như thế này bao giờ. Mạng xã hội không thể nào lột tả hết được. Gặp gỡ bạn đồng hành, từ ngại ngùng đến thân thiết như gia đình. Sau bữa tối, anh chàng nhận được hộp quà với lịch trình ngày mai và một chiếc ba lô có logo Journey, đúng kiểu quà tặng xịn mà ai cũng mê. Anh bắt đầu làm quen với các hành khách khác, gồm các gia đình từ Úc và Việt Nam. Mọi người siêu thân thiện, chủ động chào hỏi, làm anh bớt ngại ngùng. Anh kể, tôi hay thích ngồi góc, quan sát người ta, không dám bắt chuyện. Nhưng mọi người ở đây tự nhiên qua chào, giới thiệu, làm tôi thấy ấm áp ghê. Anh còn chia sẻ, là một người hướng nội, tôi thường thích tàng hình, nhưng mọi người ở đây làm tôi cảm giác như đang ở nhà. Có gia đình từ Úc kể về chuyến đi của họ, còn gia đình Việt Nam thì chia sẻ về văn hóa Việt, làm tôi học được bao nhiêu điều. Sáng hôm sau, anh dậy sớm ăn sáng, chọn ngay phở bò, món quốc hồn quốc túy của Việt Nam. Thịt bò mềm, nước dùng thơm, ăn kèm trái cây tươi. Anh hài hước, tôi cần thêm rau để xử lý cái vụ táo bón do lệch múi giờ nè. Anh còn kể bạn bè trêu anh ăn phở mà giống con sóc, hy vọng là sóc dễ thương nha. Có một chị hướng dẫn viên tên Rose, siêu nhiệt tình, dẫn đoàn đi tham quan. Anh hỏi mọi người, các bạn ăn sáng món gì ở nước mình? Tôi ăn phở mà bạn bè bảo tôi giống sóc, cute đúng không? Anh còn khoe, phở này ngon hơn cả tôi từng ăn ở Mỹ, nước dùng trong veo, thơm lừng, đúng là đặc sản Việt Nam. Ninh Bình, Vịnh Hạ Long trên cạn đẹp mê hồn. Ngày thứ hai, đoàn đến Ninh Bình, nơi được mệnh danh là Vịnh Hạ Long trên cạn. Anh chàng tham quan 2 điểm nổi bật, Hoa Lù và Tràng An, mỗi nơi đều mang lại những trải nghiệm khó quên. Ở Hoa Lư, anh được nghe kể về lịch sử cố đô Việt Nam từ năm 968 đến 1009, nằm giữa thung lũng được bao quanh bởi núi đá vôi và sông, như một pháo đài tự nhiên. Anh chàng ấn tượng với câu chuyện về thời kỳ Việt Nam độc lập từ ách thống trị Trung Quốc. Đền thờ vua Đinh Bộ Lĩnh được người dân xây dựng để tưởng nhớ vị hoàng đế đầu tiên, làm anh suýt xoa, lịch sử Việt Nam sâu sắc quá. Tôi chưa bao giờ nghĩ một nơi nhỏ như Hoa Lư lại có câu chuyện mạnh mẽ thế này. Anh còn thấy mấy chú bò dễ thương và cho cá ăn ở khu vực đền chùa, làm anh phấn khích, cảnh đẹp, lịch sử sâu sắc, mà còn có bò cute nữa. Đến Tràng An, một di sản thế giới UNESCO, anh chàng như lạc vào chốn thần tiên. Anh đi thuyền, ngỡ ngàng trước nước xanh trong, núi đá vôi và các vách đá dựng đứng. Anh kể, ngồi trên thuyền, tôi cảm giác như đang ở một thế giới khác, yên bình mà hùng vĩ. Đặc biệt, hang đột, hang dài nhất Tràng An, khoảng 1000 mét, làm anh mê mẩn vì không gian yên bình, trần hang thấp nên phải cúi người cẩn thận. Anh đùa, Tràng An đẹp như Vịnh Hạ Long, nhưng trên cạn. Tôi để đồng đội chọn tuyến thuyền vì tôi lười chọn quá. Anh còn ghé cung điện Vũ Lâm, nơi từng là chỗ trú ẩn của vua trong chiến tranh Việt Nam, làm anh cảm nhận được sự giao thoa giữa lịch sử và thiên nhiên. Anh bảo, mạng xã hội hay khoe Vịnh Hạ Long, nhưng Tràng An đẹp không kém, mà còn yên bình hơn.
Bữa trưa ở Ninh Bình thì đúng là đỉnh cao ẩm thực. Anh được thưởng thức gỏi lòng dừa với thịt bò nướng gói lá trầu, vừa đẹp mắt vừa ngon miệng. Súp măng tây với cua và trứng cút thì thanh nhẹ, dễ ăn. Món chính là cá mú hấp lá chuối với nấm rừng và thảo mộc, hòa quyện hương vị biển và đất. Tráng miệng là gạo nếp đen lên men với sữa chua dê, nghe lạ mà ngon quên sầu. Anh chàng bảo, tôi chưa bao giờ nghĩ Việt Nam có nơi đẹp như tranh thế này. Món ăn thì ngon đến mức tôi muốn ở lại Ninh Bình luôn. Phong Nha, hang động Kỳ Vĩ và BBQ bên ga tàu. Tàu di chuyển đến Vinh và đoàn tham quan hang Thiên Đường ở vườn quốc gia Phong Nha, Kẻ Bàng, một di sản UNESCO khác. Hang này dài hơn 31 km, là hang khô dài nhất châu Á. Anh chàng mê mẩn với các khối thạch nhũ hàng triệu năm, cao đến 72 m, được chiếu sáng bằng đèn LED, tạo nên khung cảnh như trong phim khoa học viễn tưởng. Anh bảo, máy quay chỉ ghi lại được 10% vẻ đẹp của hang này, phải đến tận nơi mới hiểu. Anh còn kể, tôi đứng trong hang mà cảm giác như lạc vào hành tinh khác, thạch nhũ lấp lánh, đẹp không thể tả. Do mưa lớn, một hang khác bị ngập, nên hang Thiên Đường hôm đó đông nghịt. Anh đi bungee rồi leo đồi lên hang, vừa mệt vừa vui. Anh kể, trời mưa, nhưng mát, đi bộ lên hang mà thấy đáng lắm. Tôi chụp cả trăm tấm ảnh mà vẫn không lột tả hết vẻ đẹp. Sau khi khám phá, cả đoàn được chào đón trở lại tàu bằng khăn lạnh và nước uống, đúng kiểu cưng chiều khách. Anh khoe, mỗi lần về tàu là được khăn lạnh, nước mát, sướng như ở resort 5 sao. Buổi tối, cả đoàn tham gia một lớp học nấu ăn tại ga tàu, làm bánh bột lọc, món bánh tapioca trong suốt với nhân tôm và thịt lợn. Anh phấn khích, tôi làm được rồi nè, tự hào ghê. Món này nhìn đơn giản mà làm mới thấy khó. Bữa BBQ tối đó có salad, má bò, nghêu và bánh bột lọc tự làm, ăn kèm violon biểu diễn trực tiếp. Không khí vừa sang chảnh vừa ấm cúng, làm anh cảm động, ăn ngon, nghe nhạc hay, lại có bạn đồng hành tuyệt vời, tôi thấy hạnh phúc quá. Anh còn kể, có một bác người Việt dạy tôi cách gói bánh bột lọc, cười nói vui vẻ, làm tôi cảm giác như đang ở nhà. Huế, kinh đô xưa và trải nghiệm hoàng gia. Ngày tiếp theo, đoàn đến Huế, kinh đô cũ của Việt Nam, nổi tiếng với thành nội, lăng tẩm và văn hóa cung đình. Anh chàng được đi xích lô qua thành nội, một di sản UNESCO, ngắm cửa ngọ môn và các cung điện, đền chùa. Anh bảo, Huế chill hơn Hà Nội và Sài Gòn, vibe nhẹ nhàng, thích lắm. Đi xích lô ngắm phố, tôi cảm giác như đang sống chậm lại. Điểm nhấn là workshop làm hương ở một làng nghề hơn 700 năm tuổi. Anh học cách trộn bột hương từ gỗ thơm, thảo mộc, rồi cuộn lên que tre. Lần đầu làm hơi lởm chởm, nhưng lần thứ 3 thì đẹp hơn. Anh khoe, tôi làm được rồi, đẹp chưa nè? Nhìn que hương này, tôi thấy mình có khiếu nghệ thuật đó. Cả nhóm cười nghiêng ngả, không khí vui như hội. Anh kể, cười nhiều quá, tôi thấy như đang ở nhà với bạn bè. Người Việt ở đây thân thiện, cứ như người thân vậy. Sau đó, đoàn thăm lăng tẩm hoàng gia, nơi có bia đá ghi tự truyện của vua Dục Đức. Anh chàng ấn tượng, lăng tẩm ở Huế đẹp và trang nghiêm, tôi cảm nhận được lịch sử Việt Nam sâu sắc thế nào. Bữa trưa phong cách hoàng gia làm anh mê tít, gỏi cuốn Huế trên thuyền rồng, đẹp như tác phẩm nghệ thuật. Món khai vị hình phượng hoàng với gỏi cuốn giòn tan. Gỏi ngó sen hải sản, tôm sú chiên sốt me, gà nướng lá chanh và chè long nhãn hạt sen. Có cả biểu diễn nhạc cung đình, làm anh cảm giác như hoàng thượng thật. Anh còn được mặc trang phục hoàng gia, đeo kính mát, bâu ảnh ngầu lòi, làm cả nhóm cười bể bụng. Anh bảo, tôi vẫn đang cười khi edit video này, các bạn có cười không? Hội An, phố cổ lung linh và thuyền thúng siêu vui. Đến Hội An, anh chàng mê mẩn với phố cổ vàng rực, đèn lồng đủ màu và cây cối xanh mướt. Anh bảo, Hội An đẹp như tranh, nhất là buổi tối khi đèn lồng sáng lên, đúng là ma mị. Tôi đi bộ mà cứ ngỡ đang trong phim cổ trang. Anh đi bộ qua phố cổ, ngắm kiến trúc vàng đặc trưng, cảm giác như lạc vào một thế giới cổ tích. Hoạt động ở Hội An thì siêu đa dạng. Anh học làm nghệ thuật gỗ, chọn khắc hình cá, biểu tượng thịnh vượng, nhưng lần đầu hơi vụng, phải nhờ thợ chuyên nghiệp hỗ trợ. Anh đùa, làm xong có được 1 triệu subscribers không? Tôi cố gắng lắm rồi nè. Rồi anh thăm làng gốm, học làm hũ đựng tiền, lần đầu phai nhưng lần 2 thành công. Anh khoe, tôi làm được rồi nè. Cái hũ này tôi sẽ giữ làm kỷ niệm. Điểm nhấn là chuyến chèo thuyền thúng qua rừng nước, xem ngư dân biểu diễn đánh cá bằng lưới. Anh bị quay tít trên thuyền thúng, hét lên, tôi không muốn rơi xuống nước đâu, làm cả nhóm cười nghiêng ngả. Anh kể, thuyền thúng quay tôi chóng mặt, nhưng vui quá, tôi muốn đi lại. Bữa trưa tại nhà dân có túi tiền đậu hũ, tôm nướng, mực và thịt kho tàu, đúng kiểu nhà quê Việt Nam, giản dị mà ngon. Anh bảo, ăn ở nhà dân mà tôi thấy gần gũi,
như về quê ngoại vậy. Phú Yên, biển xanh, văn hóa đậm đà. Đoàn đến Phú Yên, vùng đất của núi và biển. Anh chàng thăm nhà thờ Công giáo La Mã xây từ 1892, nơi lưu giữ cuốn sách đầu tiên in bằng chữ quốc ngữ, một phần lịch sử văn hóa Việt Nam. Anh bảo, tôi không ngờ Việt Nam có một di sản văn hóa độc đáo thế này. Anh còn khám phá làng dệt chiếu hơn 100 năm tuổi, nơi các chị em phụ nữ làm chiếu từ cói, vừa bền vừa đẹp. Anh thử dệt, khen, công việc này không dễ, nhưng đẹp quá. Tôi muốn mua một cái chiếu về làm kỷ niệm. Bữa trưa bên bãi biển là một bữa tiệc cá ngừ, sashimi cá ngừ, cuốn với rong biển, ăn kèm trứng lòng đào. Anh khoe, Johnny nuôi tôi tốt quá, ngày nào cũng có hải sản. Cá ngừ tươi thế này, tôi muốn ăn cả tuần. Sau bữa trưa, anh relax ở resort, nghe sóng biển vỗ và cảm thán, tôi không biết Việt Nam có những bãi biển đẹp thế này. Mạng xã hội chỉ khoe Nha Trang, Đà Nẵng, mà Phú Yên đẹp không kém. Bình Thuận, tiệc chia tay Trump và pháo hoa bất ngờ. Ngày cuối, đoàn đến Bình Thuận, tham quan núi Tà Cú với chùa Linh Sơn Trường Thọ và tượng Phật nằm dài nhất Việt Nam 49 m, tượng trưng cho sự bình an và giác ngộ. Anh đi cáp treo, ngắm cảnh thành phố, núi và biển từ trên cao, cảm giác như lạc vào tiên cảnh. Anh bảo, cảnh này đẹp hơn cả trên mạng xã hội. Tôi đứng trên cáp treo mà cứ muốn hét lên vì sung sướng. Tiệc chia tay được tổ chức ở tháp Posanu, di tích của người Chăm. Bữa tối có salad Đà Lạt với cá hồi Sapa, súp hoa atiso với sủi cảo cua, tôm hùm Nha Trang nấu kiểu Ý, sang chảnh hết nấc. Biểu diễn múa Chăm và đánh trống làm không khí sôi động. Anh xung phong đánh trống, làm cả nhóm cười bể bụng, tôi có tài năng không nè. Có khi tôi đổi nghề làm nghệ sĩ luôn. Ngày cuối, anh chàng buồn bã vì phải rời tàu. Anh ăn bữa sáng cuối cùng với trứng Benedict cua và bún bò Huế, khen, thịt bò mềm, nước dùng nhẹ, đúng chuẩn sáng ngon. Tôi chưa bao giờ ăn bún bò Huế ngon thế này. Anh còn thử durian thật lần đầu, mê tít, tôi mê bánh durian, nhưng ăn durian tươi còn ngon hơn. Tôi sẽ nhớ mùi durian này mãi. Khi tàu đến Sài Gòn, anh chia sẻ, từ một người ngại ngùng, tôi đã tìm thấy niềm vui nhờ những người bạn mới. Việt Nam đẹp từ cảnh, đồ ăn, đến con người. Tôi sẽ nhớ tiếng còi tàu, cảnh đẹp thay đổi và những nụ cười trên hành trình này. Anh khẳng định, đừng tin mạng xã hội, Việt Nam là một kho báu mà thế giới chưa biết hết. Tôi đã yêu đất nước này và hứa sẽ quay lại. Các bạn ơi, hành trình journey này đúng là chuyến đi mở mắt và mở lòng. Từ Hà Nội đến Sài Gòn, anh chàng người Mỹ gốc Hoa đã khám phá một Việt Nam hoàn toàn khác với những gì mạng xã hội thường nói. Nếu bạn thích video này, nhớ nhấn like, đăng ký kênh và bấm chuông để xem thêm những video khám phá Việt Nam siêu chất nhé. Comment cho mình biết bạn muốn đi điểm nào nhất trong hành trình này nha, Ninh Bình, Huế, Hội An hay Phú Yên. Cảm ơn các bạn đã đồng hành, hẹn gặp ở video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.